Lô. Hello mọi người nha. Từ tiếng nói to nha. Đó. Chúc mừng anh đạt 500 sub hả? Chưa mà. Anh còn lâu. Anh sub còn lâu. Anh đổi nhạc sang Blue HONKAI OS 7 đi hả? HONKAI hả? Cái trước anh nghe nhiều á, ở trên mấy cái meme mà. Đâu nên nghe sao như này. Được đâu. Lâu đổi gió nha. Nghe là phai hoài cũng chán đúng không? Đổi gió. tăng. Ok chưa? Lý chưa? Tăng. Cái nhạc này mà làm mấy cái intro hay gì là hợp lý luôn á.
nó là chùm luôn, đương đại. Hello Lava Animation nha. Kệ sao em lại hu vậy Lava Animation? Chúc anh sớm đạt 500 sub. Ok, cảm ơn em nha Tabi. 500 sub là chắc chắn sẽ có điều bất ngờ đó. 6 USD à, 6 sub hả? Rồi, nhìn mọi người nhìn 6 sub thôi, nhưng mà thật ra nó là một cái gì đó rất là dài. Nó là một cái gì đó rất là dài mọi người à. Còn lâu lắm. Mấy ngày này nó lên xuống liên tục. Tắt intro đi anh trai hả? Intro nào? Intro nào? À, còn mọi người hỏi là cái đằng sau là cái gì thì là anh mới đổi mới lại cái hình nền phía sau á cho nó đẹp đó mà. Em mọi người thích cái cũ. Cái cũ thì là cái này nè, bị crop quá ha. Đó, đây là cái cũ nè. Mọi người thích nào? Cái này là thường like vào buổi chiều, rồi buổi trưa là cái này là hợp lý. Buổi tối thì mình like mấy cái tối cho nó dịu mắt. Trời cứ nói quá 50% đạt 500 sub chứ nhiêu. À kìa, 500 sub là cái gì đó rất lâu mọi người. Nó chuyển sang nhạc Valorant này nè. Mọi người có recommend nhạc gì thì cứ recommend nha. Chơi game kinh dị đi anh. Thiếu nữa em à, thiếu nữa mà anh mới chơi. Đây là anh có đăng lên Discord là anh sẽ xem livestream rồi. Cái mới cho anh chứ cái cũ nhìn thấy cũ hả? Ok luôn em ơi. Này, cái này là đẹp nè. À, quá đẹp luôn. Ngon. Không biết là trong đó có ai chơi Starry không nhờ? Vì nữa hình như mấy giờ còn 3 phút nữa là chuẩn bị là sẽ có livestream Starry rồi. Anh em mình ngồi coi với nhau. Anh cũng chơi Starry nên là anh cũng muốn xem thế nào. Một lần trải nghiệm xem livestream xong livestream. Có vẻ có code rồi đó. Nếu mà mọi người có chơi Starry thì trong livestream nó sẽ có code thì phải. Được thì anh xin nốt lại anh chụp lên. Để trong lúc đợi thì mà mình chuẩn bị trước đi. Cái này đây nè. Xem mà kiểu là lát bài em xem trên Discord. Ok để anh xem. Con từ cái này nó bị che cái kia đúng không? Nếu tại nữa sẽ phóng to được đó nên là mọi người chịu khó nhìn vậy thì đỡ. Khó để cho nó đẹp nè. Đó. Anh em mình OCD mà đó. Đó. Thôi che luôn cái kia đi. Thôi để vậy đi. Tao bài nào em đâu. Trên list hả? Trên list anh đâu có nhận được cái gì đâu. Anh có nhận được bài nào trên list đâu. Bật bài e.t đi anh hả? E.t. Đây là bài gì?
Ui, mà có bị ống nguyện không vậy em? Mấy này có bị ống nguyện không vậy? Sợ bị dính ống nguyện lắm. Cái này hả? Ui, này dính ống nguyện là chết đó. Đó, Halloween nha. Với công viên, với công viên. Ừ, hình như streamer lắc đúng không ta? Anh sợ bị băng, anh sợ bị dính băng quyền lắm. Em không có bài nào. Ồ, đây, em là mày gửi cái nhạc nè. Nên là bọn em phải cho anh xin cái nhạc nào mà không bản quyền như là Blue Archive. Em là mai gửi á, dạng dạng nó xài được. Halloween nha, hôm nay mình có tính xem livestream Stereo không? Nó sẽ cập nhật 1.3 rồi. Nó đỏ vậy ta. Cái này có mấy cái con nhẹ nhẹ cũng mắc cười phết. Nhạc mà nhạc mà cháy là bản quyền ha. Đúng em, trời, mấy cái nhạc của mấy người nổi tiếng dễ bị ăn gãy lắm nên sợ lắm em à. Chắc không á, lừa quá, không sao Quyền ơi. Thoải mái, thoải mái. Rồi em xem là ý tính liền. Đúng, đúng, đúng. Tại mấy các bạn đi. Nhưng mà cái cộng đồng mà lưu trữ xanh này em thấy là cũng nổi chứ bộ. Từ nhạc cho tới cái kiểu nhân vật, cái kiểu thấy người ta làm cũng vui lắm. Cộng đồng nó làm cũng khá là hay. Cái bài nó làm ra kiểu edit YouTube cũng hợp lý phết luôn. Anh cái cũng cho từ đài. Bài hoa cỏ lâu đi. Lâu có bị dính bán quyền không nha em? Hoa cỏ lâu thì hoa cỏ lâu anh cũng sợ dính bán quyền á, từ hoa cỏ lâu thì anh chỉ bật được mấy cái bài mà remix á. Mấy bài remix thì là bật được. Nhưng mà ui, remix xong rồi còn mấy cái người nổi tiếng remix nữa thì mình có bị đánh quyền không ta? Nghe nó ghê quá vậy ta. Đúng rồi. Vậy là anh không chịu nổi đâu. Trời ơi, 3 gậy là bay kinh đấy. Mà thấy người ta chịu nhiều vậy, không biết là biết mình xài được không nhỉ? Chắc là được đó. Không sao đâu ha. Thử một bài đi. Tiên đang nghe xong thấy nó xe vòng vòng tưởng lắc. Bài này đúng không ta? Giữa mênh mang đồi hoa có đau, chỉ tiếc anh luôn nằm gợi đến sâu. Một cuộc tình anh vẫn cố giấu, giữ riêng anh nỗi sầu. Và gió đêm mây từ đâu Mấy cái bài đầy nghe che mấy bài trên TikTok quá. Tôi mắc cười vậy. Nhưng mà nghe mấy cái bài này mà rồi mấy em mà kiểu đi xe buýt hay là đi xe hơi hay là đi đâu mà nghe mấy bài này tỉnh ngủ. Thật, nghe mấy bài này tỉnh ngủ thật. Đây. Chơi Rainy Dan hả? Rainy anh xóa lâu rồi em. Rainy giờ game flop rồi. Buổi này ai còn chơi Rainy nữa?
Renly là năm của năm 2021 2022 rồi. HONKAI xong gồm top và nội lô là phải đến lịch trình một ngày của bạn nó vậy đó em. Lịch trình một ngày của bạn nó vậy. Renly die rồi anh, đúng rồi em, rồi Renly die rồi. Mấy cái game mà nó cũ gì thầy giáo gì mà cầm thầy giáo gì mà trong cái gì 2D á, mấy cái Renly thầy giáo đó là chết hết rồi, giờ chỉ còn chỉ con coi. Cái ông YouTube ông edit lại, ông chế mấy cái cốt truyện khác nhau, thế rồi còn chỉ con coi là chứ giờ người lớn đâu có ai anh chơi đâu. Hồi xưa chơi nó nổi, chơi thì nó vui bởi vì nó là mùa dịch, không còn game gì chơi thì chơi nó vui thật. Game thì bà đi đúng rồi đó, cái game đó. Còn mùa dịch chơi vui hơn bởi vì mùa dịch mà ai cũng ở nhà không có gì chơi cả, thì giờ mấy game đó là nổi, như game ông món ú chẳng hạn. Tại giờ mấy cái game Renly với thầy Badi gì đó là chơi đó rồi, cái đã chơi ở đây coi đã cũng phá đảo banh chành đó rồi, biết rình cái kiểu con game kiểu còn sống dai như là con cú hay là con game dạng thì nó lại hay. Chơi ra tình open ban 4 với anh rồi nó bao nhiêu tiền đó, anh còn chưa chơi phần 1 nữa em à. Thấy game đó là game kinh dị đúng không? Cái này anh chưa chơi trên Steam bao giờ luôn, trên Steam mắc quá. Nhớ cái tình ban 4 như mấy trăm ra, không để ý nữa. 142k nè, ở trong mình đợi mỗi phi bản 1 bản đầu lại là tính tiền hết. Mà game này chắc là anh đợi trên Roblox nó đăng lên thì anh được chơi. Mà chắc là có trên Roblox đó mà. Bên đi 1, 2, 3 chứ là bạn bổ sung chứ không phải giờ máy riêng. Đúng, mà nó đúng. Nó cũng thường chỉ là một bản bổ sung cốt truyện thôi à. Không có chuyện cho nội dung chính à. Chứ anh thấy lối chơi cũng không thay đổi, cũng chỉ là tìm đồ, giải đố các kiểu. Nó hay là bởi vì hồi trước là nó dựa theo cái gì là âm thanh cái kiểu thì nó hay. Bây giờ thì nhiều game nó cũng sử dụng cái đó nên nó dần nó hết, nó bị chuyển đi, nó không có gì đột phá cả. Chơi phần 1 4 đi anh. Ôi, anh có tiền là anh mua anh chơi liền đi, tạo content luôn. Thế là từ nó qua bài mới rồi đó. Được em, một người qua bài mới này bán quyền lắm. Thế bài nào không, nó còn 2 phút nữa nè, 2 phút nữa là chuẩn bị em livestream mọi người. Sắp rồi. Em nói một bài đi, có 2 phút. Nếu mà mấy cái bài cháy anh nghĩ là mỗi no copyright song là bật được. Cái gì? Chơi Renly Retro trên Roblox đi anh, em đó vui lắm nhưng em đã đăng lâu rồi. Renly Retro trên Roblox thôi. Xem nữa rồi. Renly Retro trên Roblox. Game nào trước anh mới chơi là anh cứ chơi là anh, nhưng mà game này bị cái là nó lại đó lại như anh đã nói đó. Hồi đó chơi thì hay rồi chứ bây giờ thì nó hết hay. Cái tình Open Ban được vinh danh như ốc định year nè, được vinh danh đúng không?
anh phải đợi cuối năm chứ, nếu mà được chọn lên làm binh nhanh thì cũng hay phết. Từ anh thấy là cứ cỡ cuối năm là sẽ có livestream vote, cái là vote nữa mà kiểu là người ta sẽ kiểu là mình sẽ được vote trước á, xong rồi cuối năm nó sẽ livestream sẽ coi là game nào là game of the year của năm đó, mà nó được binh nhanh cũng hay phết nha, em phải thử. Game Garden of Bamba thì anh thấy nó cũng nhìn nó cũng có cái chất mà na ná giống Poppy Playtime đúng không? Anh thấy cũng là ná cái chất giống vậy. Nhìn cái màu sắc, cái cách lối chơi nó cũng na ná giống nhau. Chu yeah, đúng vậy em thích luôn. Ok luôn em ơi, cái này phải cháy rồi. Là game dở của năm hả? Khi chơi anh khi chơi bây giờ anh biết anh chỉ chơi phần 1 của trên Roblox rồi thấy cũng bình thường, chỉ là đi xung quanh giải đố mà anh thấy trẻ con chơi được, trẻ con chơi trò đó được. Phát xong rồi nè, giờ đợi cho HONKAI nó bắt đầu thôi. 6:25 mà mọi người đã được xem mà livestream rồi. Chơi Garden of Bamba anh game đó đến nhanh lắm hả? Trời ơi, đến nhanh thấy ôi do nữa. Tắt nhạc. Mọi người nghe nhạc không ta? À đây, đợi xíu. Để đâu cho đẹp ta? Thu nhỏ này lại. Đó. Đây rồi, đẹp chưa? Mấy cái viền đen này phải chị chọn bớt luôn. Viền đen đó là đó, đẹp rồi. Chơi Bobby Playtime 10.000 năm. Anh thấy thì cốt truyện Bobby Playtime cũng khá là hay á, là thú vị. Từ phần đuổi, phần giải đố, cách chơi thấy cũng khá là ổn. Nhưng mà làm lâu thật. Nhưng mà thật ra nó làm lâu vậy thôi, chứ anh thấy hồi mà ra cái phần 2 á, Bobby Playtime phần 2 thì nó là một cái gì đó cũng kiểu nhà phát hành nó lại bảo là cái game đó kiểu bị vội á, nó bị và cập nhật á, bởi vì mỗi năm ra một lần hay sao á, nó là như vậy. 2 năm là một lần hay sao? Câu chuyện của Garden of Bamba bị đáng xẹt, cứ ra phần này con kia xuất hiện không có lý do. Anh thì chưa chơi nên anh cũng không biết hay là không nói gì. Anh nghĩ chắc là cũng hợp lý. Rồi tiếng la lo hay to mà cả. Anh nghĩ chắc có game kinh dị cho con nít rồi à. Con nít chơi thì anh thấy nó vui, nhiều mấy con nhân vật, chứ còn cho người lớn chơi thì anh nghĩ cũng khó. Em tình of Pandan, hoặc là kiểu sau khi nó ra hết những cái con đó xong rồi thường nó sẽ có thêm một phần nữa, một phần bản chơi giới thiệu cốt truyện lý do tại sao những con vật đó xuất hiện. Nhưng mà còn bên Poppy thì nó lại nó lại cho cốt truyện trước nha, kiểu cốt truyện giống như là nhà máy sản xuất đồ chơi cái kiểu, xong rồi bị đóng cửa, xong rồi mình nhận được cái kiểu là điểm của nó sẽ như vậy. Thôi TF2 cho lành. TF2 là cái gì ta? Team Forest 2 hả? Team Forest nào chứ anh có chơi á mà anh bỏ rồi. Nhạc lớn quá hả?
À cái livestream á mà, livestream á không? Để nhặt đó để chỉnh nhỏ lại xíu. Để có khi vô live thì mình bật to lại. Có khi Poppy Playtime 3 ra mắt kiểu update xong rồi bật quá nghĩ thôi. Ừ, chính bên phát hành Poppy Playtime khi mà ra phần 2 thì nó đã bảo là bị vội, mà cái bản update này nó bị vội á, nó còn chưa hoàn chỉnh nữa. Nói chung người ta làm vội lắm cho kịp cái tiến trình thời gian ra mắt game á. Nhưng mà anh đã chơi qua thì anh thấy là làm cũng khá là hoàn chỉnh, không có bất nhiều lắm. Nói chung là ổn, cốt truyện cũng hay, kiểu anh cũng không biết là khi mà nhân vật chính của mình kiểu rẽ vô một cái khu khác thì nó sẽ như thế nào, khá là hay phết. Ok Momo, ok anh Ho, mà tiếp 2 là tiếp Red 2 trước anh có chơi á mà nhà anh bỏ ấy. Chơi hồi mà mấy anh còn yếu xìu chơi bắn nhau mà vô đó hồi đầu đâm nhanh quá, mấy anh chơi mà nó mấy bé mà bắn cái ông bắn toàn là bay nhảy ấy, kiểu sau khi fan biết Power Tam ra kiểu cái kiểu vô chơi đàn em rồi chơi tốn tiền em ơi. Vô này vô rồi mọi người, vô livestream rồi, vô livestream rồi, coi. It's fortunate I could make it. My divination results predicted you making a fool of yourself. The show is about to start. Make sure you remember these words. You wouldn't want to tarnish the Xianzhou's reputation now, would you? No, Master Diviner. After me. Fulgurant Leap. Fulgurant Leap. Epical Spectrum. Apical Spectrum. Mùa này thì có chỉ bây giờ Phu Xuân với Su Hustle and Sang ha. Bustle. Orm Alley's Hustle and Bustle. The Swarm Disaster. The Swarm Disaster. Audience. Audience. Not bad. Make sure you recite them a few more times. Master Diviner, What is it now? Bắt học bài chứ. how do you say this one? High Cloud Quintet. Hai cao Quintet đó là vân thượng ngũ kiệu đó mọi người, liên quan tới những nhân vật trong đó đó. We honor those who have passed on. We place items of the dead onto star skips. Và Veo bổ bên TF2 nhưng nó vẫn sống đến giờ là anh thấy cái cộng đồng TF2 là một cái cộng đồng trường tồn mà cũng hay phết. Nói chung là game nó thực ra nó vậy thôi nhưng mà cũng nhiều người chơi, giống như là Get Go vậy em. Giới thiệu Phu Xuân nè mọi người. Phu Xuân. Hop. All things in this world have their laws. You know that I'm a descendant đang hang of nè, the đang hang local IL. Jatra. You witnessed my secret strength, as March would call it. As you can see, we added a few things to the simulated universe. Stephen Lloyd thinks this is a big Steven. achievement. Đây cái này là cập nhật vũ trụ mô phỏng. Cái này là cập nhật bản 1.3 cập nhật vũ trụ mô phỏng. Rồi con bọ kìa. Mà về chỉ đến số 2 thì điều mới là lết nè. Chung bèo cũng kỳ lắm em à. Khi ra xếp Go2 xong cũng bỏ. Đấy, cầm dòng 1.3 thứ mới phết. Code mọi người. An BB 8 An BB 8 HST nha, đây nha, code nha mọi người. Ok anh thôi nha, thôi đợi xíu. Anh thôi nha, để ghi tin nhắn anh luôn.
hết hồn thì anh thấy màn hình bị đen chứ. Bị màn đen nó ok. À anh đang chỉnh code đó mà như vậy. And whether or not your world has a day-night cycle, good morning, good afternoon, and Tôi gửi không? Tôi gửi lên welcome group rồi. to the version 1.3 Cho anh em nó lấy. Celestial Eyes Above Mortal Ruins special program. As always, your good buddy Albert's here to bring you all the latest intel on the upcoming Hôm version. nay là nhưng mà có ba nhân vật Phu Sơn, Sư Sang với Đăng Hán N. Hi everyone, I'm Sarah Wiedenheft and I voice Fu Xuan. What's up, guys? I'm Anjali Kunapaneni, and I voice Su Shang. Hey Trailblazers, I'm Nicholas Leung, and I voice Dan Hung. Cái này là anh đang coi bản tiếng Anh thì là nhân vật của actor là của bên tiếng Anh luôn. Còn mấy coi bản khác thì em nghĩ chắc là nhân vật khác. Bản Trung, bản Nhật. Anything stand out for you? Well, I'm always excited for story updates, but that last segment caught my eye too. The swarm disaster? Was that it? It looked pretty intense. I know. Did Herta upgrade the simulated universe again? You know, my Trailblazer senses are tingling. The simulated universe will be getting some significant updates in. Nói chung thì bản 1.3 này cập nhật 2 tiếng mới với cập nhật lại vũ trụ mô phỏng. Vũ trụ mô phỏng sẽ có nhiều thứ hay ho hơn. Chơi đỡ chán luôn. Chứ bọn anh chơi giờ cứ mỗi tuần tới là cứ đi 2 cái vũ trụ là xong rồi. Dan Hung, Imbibitor Lunae. Hết content này đó. Đây chỉ giới thiệu đang hẹn nè. Rồi sao đợi để chất lượng nó kỳ vậy ta. 30 số mấy bé. We are the answer. Whoa, okay. So March wasn't bluffing. Dan Hung does have secret strength. But why would he suddenly reveal it after hiding it for so long? Let's not forget, he did get impaled. Yeah, I think if he'd kept it under wraps any longer, he might have had trouble staying alive. Desperate times, desperate measures. Banner 1.2 đã có play là hủy diệt, xong rồi banner này có hủy diệt nữa. Xong rồi banner Chiên Liêu lại có thể hủy diệt nữa. Cái gì hơi bị nhiều luôn. Dan Hung's previous incarnation, Dan Fung, a member of the High Cloud Quintet. That's right. I'm sure Trailblazers will have noticed that certain characters in the story have been referring to Dan Hung as Imbibitor Lunae. Có code gửi group nhé, sự đại ok anh thôi ha. Chứ ban đầu đi ngoài đường như vậy nha. Sao có code tôi gửi à? The person they're referring to here isn't Dan Hung, but Dan Fung. Dan Fung was once the Lawfu Vidyadhara High Elder. He achieved great deeds for the Xianzhou in wartime, but ultimately committed an unforgivable sin. Wait, but if Dan Hung's still alive, then Dan Fung's sin can't have been that unforgivable, right? I think lúc trước cái nhân vật này ra anh còn tưởng là mình sẽ được nâng cấp cơ, tức là mình có sẵn nhân vật đang hên nữa. Rồi mình sẽ được kiểu nâng cấp như là nhân vật chính lên. Phần người ta là không phải là phải roll người à. Phải roll cái cha. Jingyuan's not to blame this time. The head of the Xianzhou Vidyadhara, the High Elder, possesses the power to transform into a dragon. The method of entrusting this power to the next head is anh hồi tháng 5 em có nói nhà em ở đâu. And the responsibility. Bây giờ em hỏi anh một câu nhà em ở đâu. We don't know the full story. Anh biết được. But Dan Fung misused thấy this rồi method and sparked anh a thường không nhớ nhà vua đâu terrible em ơi. As a result, the Vidyadhara grew to Cái hate thông tin Dan tuyệt mật đó Fung. thì But executing him would have brought an end to the nó hơi High nguy hiểm Elder's em à. succession. They decided to use an exuviation charm, forcing him to reincarnate. Which is why Dan Hung is alive and well today. The world of the Vidyadhara is Cái này là đang But giới thiệu về why tiểu would sử Dan Fung của nhân cause vật so này hả much mọi người? trouble? I suspect there are a few more secrets waiting for us down the line. The allure of the unknown. But fear not, Trailblazers. A banquet of delicious secrets awaits you. Now, let's take a look at how secret strength Dan Hung handles himself on the battlefield.
As an imaginary type character following the Ai path đã of chưa được. destruction, Dan Heng, Imbibitor Lunae's specialty is consuming multiple skill points to trigger an array of powerful abilities. Vui thì đánh Tapping the thường. skill button enhances the effects of Imbibitor là Lunae's một. basic attack, hai. Beneficent Lotus, ba. up to 3 times in succession. Depending on the number of enhancements, Beneficent Lotus becomes Con này là siêu tốn Transcendent, chí kỷ luôn Divine rồi. Spear, and Fulgurant Leap, respectively. Hits per action and damage dealt increase with each enhancement. Additionally, single target damage is replaced with multiple target damage in both Divine Spear Con and này là Fulgurant DPS Leap. cũng ghê gớm In lắm mọi người. Imbibitor Lunae's talent, Righteous Heart, amplifies the damage he deals as the number of hits per action in the current turn increases. Sounds like skill point management is going to be pretty important for Imbibitor Lunae's allies. Hold that thought. When using his ultimate, Imbibitor Lunae deals imaginary damage to a single target and adjacent enemies, while also receiving a set amount of Squama Sacrosancta. Squama Sacrosancta can be used to offset Imbibitor Lunae's skill point consumption. Man, Secret Strength Don Hung is kind of a one-man band. But that's not all. Imbibitor Lunae's technique, Heaven Quelling Prismadragon, allows him to enter a leaping dragon state for a set time. In this state, using an đây attack là causes biết kỹ Imbibitor ngoài Lunae to lunge forwards at set giống như là distance chia này giúp and E strike của all enemies he comes into như là biết kỹ contact của hút with. á. Nào tới Entering battle in ngoài this cái way thương. allows Imbibitor Lunae to acquire a set amount of Squama Sacrosancta. And lo, such is the frightful power of the High Elder. Now that we've introduced Secret Strength Don Hung, let's move on to an old friend of ours, the Master Diviner, Lady Fu Xuan. Bây giờ qua Phú Xuân là mọi người. Lady Phú Xuân. Phú Xuân. Có hộ mọi người à. Chừng nào show fan art lên một video riêng. Lúc đầu anh cũng tính vậy ấy mà, nhưng mà anh thấy giờ fan art nó ít lắm. Her first encounter with the Trailblazers was Chứ pretty anh có tổng hợp impressive. anh tải rồi mấy anh High cũng có above, 5-6 amid a cái hail of fan art rồi. bullets, came the word. Thì Your nếu mà tính every ra một move clip has có been cỡ foreseen. được 15-20 giây đủ làm short thôi mà. Okay, you gotta admit, the bullet deflection game is Chứ on không là một point. video dài được. I wonder. Phải cỡ dài dài cơ mình mới tăng lên được vài phút. Ooh, a star knot though. Oh, yeah, I can't see her swatting one of those out of the sky. Fu Xuan might have something to say about that. Our Fu Xuân, hexagrammatic bảo hộ. position is fluctuating between the earth and water trigrams. What do we have Bảo to hộ chứ. fear? Không phải hệ Let us counter these điện tử. myths directly with the might of the Xianzhou. Oh, Susheng translation. Hexagram says let's do this. You know, I think the Divination Commission would benefit from having Su Sheng as a translator. Yes. The omniscia on Fu Xuan's forehead is a mysterious instrument that allows her to calculate her every move in advance. Mà cái giọng Phu Xoan này thì cái người có tên thấy cũng hợp lý á. Dù là người nhỏ nhưng mà cái giọng nó lại chững chạc. Nói chung là bác thơ này hợp lý. While the omniscia Con Casario may grant chọn her những bác incredible thơ cũng khá là computational ok. abilities, it also causes her pain and exhaustion. Well, with great power, you know the rest. That explains Fu Tập Xuan's về bên đi reliance cùng on hiền bubble bảy năm tea, trước. then, Rồi, hồi đó giọng của anh nó em nghe không? Em nghe cái giọng đó với cái giọng này nó khác biệt rõ Hey, ràng. that sounds like gossip to me. Con người What là if ai the cũng mortals sẽ delight phải is khác. just heckin' delicious? I suspect it is, though I'm sure the sugar helps. Running the Divination Commission and divining the fortunes of the Xianzhou, it's an exhausting gig. Nhưng mà nếu mà được thì anh chắc chắn anh cũng muốn roll Phu Xuân khá là mạnh đó. By Này way cũng of mạnh. apology, how about I treat everyone to 10 cups of Immortals Delight after the show? Còn là anh ráng anh kiếm ra một Hugo đi. Now we're talking. Let's talk about bubble tea there. It's time to take a look at how the Master Giọng như Diviner nam dùng vội nữ. showcases her abilities on the battlefield. Giọng anh hồi đó giống con gái hả? is a quantum type character following the path of preservation. But where other path of preservation characters mainly use shields for defense, Fu Xuan takes a different road. Precisely. After cái using gì her nè? skill, Fu Xuan activates the Matrix of Prescience, which lasts for a set number of turns.
This allows Fu Xuan to absorb some of that damage for her Đây là allies. nhận đam thay đồng minh. When the Matrix of Prescience is active, it grants the knowledge effect to the entire team, increasing characters' max HP and crit rate. Fu Xuan's talent offers a variety of effects. Firstly, Fu Xuan can provide a permanent misfortune avoidance state, reducing the damage taken by the entire team. Secondly, when Fu Xuan's HP drops below a set percentage, she recovers a set percentage of HP. Đây là cái em ăn tiền của Fu Xuân này. Khi mà xuống dưới 50% thì hồi máu lại. That's not Mà all. được tích tận Fu 2 lần. Xuan's ultimate deals quantum damage to all enemies, but it also increases the frequency of her talent's HP restoration effect. Oh, and I almost forgot to mention, Fu Xuan's technique can grant a barrier for the whole team that lasts for a set duration. During exploration, the barrier blocks all enemy attacks, thereby preventing battles that would Ý nghĩ otherwise này have hay lạ triggered nha. in this way. Các bạn Her tác chứ. technique also activates the Matrix of Prescience automatically at the start of the next battle. That's our master diviner. Reliable and Đúng là determined. bảo hộ luôn. No wonder she's got her sights set on the generalship. Her style is very different to Jing Yuen's, but being a defensive backbone for her team is equally respectable. And you won't find her gardening or playing chess on the job either. I didn't say it. We're moving Chốt. swiftly on to our final character. It's time Ý ác we luôn. introduced a young girl from Bellaba, Lynx Đây, Landa. Lynx đây, cái con mà anh đang tính kiếm đây. Vì đội hình anh thiếu healer quá. Còn một con healer dạng giải hiệu ứng này mới ngon. Con cá ngừ của cái mùi bi thức siêu khổng lồ. Surname ring a Đúng hơn bell? là giọng anh tăng cao như You coi lên got gái. it. Ồ, được. She's the Mốt anh younger dạy gái sister sẽ of tăng Serval and cái tune giọng anh lên Japard cao là hợp lý á. You know, is it just me, or should everyone in the overworld be taking tips from Lynx? She's the only person I've seen who's dressed for the eternal freeze. Like, are the majority of Belabagians frost resistant or something? I think those geomarrow heaters keep the temperature relatively comfortable within the confines of the city. Oh, so Lynx's winter gear is for venturing outside the city, right? You got it. Lynx has always been drawn to the horizon. The centuries-old records of Yorilo's Six's vibrant past, the Lynx beautiful này là sống ở auroras ngoài described by Bellabog her luôn kìa. teachers, the heroic Thế tales như of the anh Landau nghe thì là vậy. family. Sống ngoài All that Bellabog. pertains to the world Tồn ngoài thế beyond giới the trắc nghiệm city đó. walls, Đỉnh what the vãi. Belabagians call the snow plains. Compared with her sister's enthusiasm and her brother's seriousness, Lynx is somewhat introverted and comfortable with solitude. She often ventures out alone into the perilous snow plains, which has allowed her to hone her wilderness survival skills. She's gonna be the world's smallest survival expert. Now, she Nói chung là may trong be cốt truyện thì small, Bellabog but she thành packs phố a punch. Travelin Let's 6 hay 7 dive gì đó right là in thành just phố how tuyết khắc powerful nghiệt the đó mọi người. snow plains Và explorer cái really is. Lynx này là sống để Yeah, sống ở Lynx ngoài is đó a là cũng là quantum thuộc type dạng dữ character dằn rồi đó. following the path of Vô sinh tồn abundance, luôn. who provides a variety of healing for her team. Her skill can restore HP to a single ally and grant them survival Cá response ngừ, for a set ăn number cá of ngừ hơi turns, máu. boosting their max HP. If an ally with survival response follows the Ăn paths cá of ngừ hồi máu. destruction Ôi, or preservation, the likelihood of them being targeted by enemy attacks hình như là có increases. tăng thêm phòng thủ nữa thì phải. Increased enemy aggression? Guess they're not fans of whatever's in Đó, that tin. aggression hả? Can't say that I blame them. My, that looks like fermented À, herring? tăng agro mọi Oh, người, it's my tăng favorite. You guys want to tăng độ try khiêu some? khích. No, no, Ăn no, cái I'm good. No. Can you forget about the contents of the tin? I mean, this is a Ăn cái ngừ useful hôi quá, ability. tăng khiêu I'll khích. say this. Nó cười vậy. Directing enemy aggression towards characters who can take a hit is kind of genius. Does she have any edible tricks up her sleeve? This one looks safe for consumption. Lynx's ultimate restores health too and dispels one debuff from each ally. That thing's huge! Bị thuốc siêu bự thôi chứ. I know. Yo, Chắc là talk những about thứ a gì mà mắc hard cười pill chứ. to swallow, huh? Yeah. Anyone? Sarah? There? No? Anjali? See, I'm just wondering how she even fits it in her backpack. Sometimes big things come in small packages. You know, I forgot to mention Lynx's talent. It can grant a continuous healing effect to targets of her skill and ultimate for a set number of turns.
This effect will further restore a set amount of HP to characters with survival response. Similarly, her technique can also grant a continuous healing effect for a set number of turns, but to the entire team. Talk about being a reliable healer. That's our little Snow Plains Explorer. We can all breathe a little easier with her on the team. Well, that concludes our new character introductions. Next hết là up, mọi người, hết let's take a là look những at the nhân vật brand trong new ban 5-star 1.3, ba nhân light vật. cones coming to the warp in version 1.3. To get us started, how about a path of Bây giờ là giới thiệu qua nó ánh sáng. destruction brighter Nó than là the trứng sun? của Is Tang there Thing. anything brighter than the sun? If there is, we should tell Imbibitor Cái ót đó Lunay đẹp không? about it. Anh thấy cái ót Someone nó needs some vẽ đẹp phải. vitamin D. Hey, come on. He's looking pretty good for a man suspended in chains. You know what I mean? Yeah? Fair point. Now, on to a path of preservation. Tắt like xong mà sao có về để tắt. Poor girl. Everything changed in an Mọi người bận hết đây instant. mà. Thrown suddenly into an endless reliance on bubble Nên tea. là như anh đã nói thì Speaking like of sớm hay bubble like tea, trễ thì nó cũng như vậy thôi Albert, mà. any chance we can Thời gian này fast-track that ở offer? 6-7 giờ mọi người bận lắm. Cả tối đêm mà mọi người mới rảnh. Now, during the first phase of version 1.3 in the character warp, Epical Spectrum, Trailblazers can obtain the limited 5-star character Don Hung and Imbibitor Lunay. And in the corresponding light cone event warp, the drop rate of the 5-star light cone, brighter than the sun, will be boosted. During the second phase of version 1.3 in the character warp, foreseen, foreknown, foretold, Trailblazers can obtain the limited 5-star character Fushwin. Not to mention the 4-star character Lynx, who will also be joining the warp. Yes! During the corresponding light cone event warp, the drop rate of the 5-star light cone she already shut her eyes will be boosted. Đây là 4 And cái that's all kia. she wrote on light Fuson thì là cones có warps. limit But don't khá là leave ngon just nè, at đến that. với Fuson khá là ngon. More exciting Tôi thích updates cho are right nhân vật around the này. corner. Chúng để ít để healer. Ui có hai mọi người. Đã xíu VA7 NCHFA9 HWX FA9 HWX VA7 NCHFA9. Đây mọi người đợi xíu nha. Có hai. Khi nó bị đen màn hình đó mọi người chịu khó. Để anh nhập luôn. Lại xe. Đó thành công. Welcome back, dear viewers. Let's pick up where we left off. In the preceding story, and thanks to the collaborative efforts of Jingyuan and Don Hung, Fantilia was banished and the Ambrosial Arbor crisis was resolved. And yet, as the dust settles, easing the fears of the citizenry becomes a new priority. Rightly so. Helping people get back to their old lives is Ồ, a big nhiệm vụ đồng part hành of hả? rebuilding. Không? And Ủa, more often than tí not, mọi người. responding to a disaster is trickier than preventing one. In version 1.3, the Trailblaze mission obsequies performed, a long road ahead will Nhiệm vụ mới reveal mọi a người, nhiệm vụ glimpse mới, of 1.3 the cái nhiệm vụ mới. Shinjo's Uầy, anh recovery tưởng là không efforts. có cơ. We'll also be seeing the likes of Tưởng là 4 không có new nhiệm vụ, không có companion nhiệm vụ mới cơ, missions. mà The có. Dragon Returns Home, Total Rồi Recall, 4 nhiệm vụ đồng hành luôn. Farther Uầy, than the bạn 1.3 này. Snowplains and Thúc mọi Mohashle. người. In The Dragon Returns Home, we find Don Hung in the turbulent wake of the Ambrosial Arbor crisis. He must face up to his past Đừng có bạn life 1.3 hợp and lý meet mọi with người. the current Vidyadhara Hai bên High N thì Elder. chắc là mỗi bên N là 2 nhiệm vụ đồng hành. Meanwhile, in Total Recall, March 7th makes a big decision. Having witnessed the wonders of the Matrix of Prescience Ultima, rồi. she decides to ask Fu Xuan for the Matrix's help Mắt 7 in thì rediscovering her chỉ có past. nhiều Farther than the chuyện Snow liên quan tới mắt Plains 7 nên focuses là on the youngest vụ đồng member hành of the này cũng hợp lý Landon hết. family. Lynx returns from an expedition with Cũng cần something thiết đó mọi người. troubling her, and her siblings, Serval and Japard, are at a loss to help. They decide to seek the assistance of none other than the Trailblazer. And last but not least, Mohashle.
Wildfire member and Fight Club reigning champion Luca has returned to Gì đây? Boulder Town. Hello anh em He Chesty wastes nha. no time in Có inviting the banner cho anh. Trailblazer and Trời ơi, Zila chắc phải to có rồi help chứ him in anh em completing Chesty. a special bout of training. Qua rồi. Ooh, Có nice banner nè. cinematic read there, Albert. I'm getting goosebumps. Oh, those names are so intriguing. I feel like these missions will answer a Tutorial. lot of questions. Shadow Like, and the Snow why Plane. is Bailu the Mo- current Vidyadhara High Cái Elder? tên Mo And is Koshin Mark này 7 của Luca thì truly lạ as quá. many people suspect? This is hardly the domain of unverified rumors. Ours is a serious program. Cái tên của cốt truyện 1 thì More like bubble của tea đang gossip đang thì có central. vẻ là hợp lý nè. Speaking of Tutorial bubble recall hả? tea, 7 có hợp lý. fine, I'll wait. Nói chung nhân vật nào cũng hợp lý á. Riêng cái tên nhiệm vụ của Luca In thì hơi our lạ. next segment, we'll be talking version 1.3 events. Được tặng số sang miễn phí kìa mọi người. Oramali was Đó. once a hub of commerce and crowds, but has Không biết gradually được tặng cái gì fallen bên into cạnh số sang đó nha. obscurity Cái gì over màu the xanh last xanh nha. millennium. The blink of an Ui, eye khu for này a đẹp vãi. long-lived Đây là species. top mới mọi người. And now, as the IPC's corporate interference encroaches upon the Laofu, the people sense danger and are Đỉnh ra nhập striving đi. to breathe new life Là into sao? old Đang nhìn vào cái gì? trains. In the Orem Alley's Hustle and Bustle event, Trailblazers are thrown right into the action with an opportunity to influence the alley's ultimate fate. Nhiệm vụ này có thêm Balu nữa What hả? do we need to do exactly? What shops of numerous sizes can be found in the newly Cái reopened này thì nó Armani kiểu district? By arranging cargo shipments and planning Ôi, logistics routes, thì đây mọi người xây Trailblazers nhà can hả? accumulate funds. Vậy nè, chắc là nhiệm These vụ funds can be nhiệm vụ used to progressively cái là nhiệm revamp vụ lớn the đó nha. urban landscape of Arum Alley, helping it return to its former glory. By achieving goals in this limited time event, players can earn self-modeling resin, tracks of destiny, stellar jade, and 4-star character Sushan. Thêm số sau nữa. Following this limited time event, Oramali will remain in the game as a permanent mode. This mode includes Ui, vậy là đây là rewards nhiệm vụ such lớn as của the banner mọi người. Oramali-themed phone Nhiệm vụ lớn nhất của banner. wallpaper, Nó sẽ được Ingenium cho làm nhiệm Dreams. vụ What? That's biển something trong we haven't seen câu chuyện before? luôn đó mà những người dùng That's những người chơi mới Phone xong quá chơi wallpapers are a thì new cũng sẽ được trải feature nghiệm cái nhiệm being vụ này. added to version 1.3. Trailblazers can browse and replace their wallpapers Ồ, using ngon. the in-game mobile Có cái menu. wallpaper mọi người. So Cái anh thắc mắc là cái pretty. bên cạnh cái siêu sang là cái gì là cái wallpaper All ngon. right, folks. It's time to talk about a big update to the simulated universe. Hay có chuyện Finally! kìa. I thought for a Có anh moment kia you ở might trong have xe thì dùng cái này dùng on accidentally hả? left it out. Nó hơi hả? In the core chứ. How could I, your humble living servant, make you wait? I mean, we're still waiting on those bubble teas. Ủa, nhưng mà so... nhưng mà thế bộ phỏng cả bộ nhạc tự tạo nữa hả? The update tạo cũng is mới the nha. collaborative effort of 4 genius minds. Tức là They hai event này đã hai bộ simulated nhạc tự tạo rồi. universe, the swarm disaster. They completed a broad spectrum of structural renovations purely to investigate the fall of an eon. The swarm disaster. Sounds like it might have something to do with what is that eon's name again? Tazy something? Tazeroth, the Eon of Propagation. That's the one. Interesting. Rồi Eon mới What hả? motivated Herta and her team to research the Imperator Insectorum? Ooh, I'll tell you. From the story so far, we've heard that the propagation once caused a major swarm, which spread throughout the universe. This eventually caught the attention of multiple eons who united to eradicate it. This event involved more eons than any other recorded event in history, which of course makes it an excellent research subject. So that's how Hợp lý it phết is. nhỉ? In order to delve into this complicated history, Herta and her team have developed various new methods of exploration. In Simulated Universe, the Swarm mọi người nhìn nè. Disaster, the stage maps will appear in a format similar to a chessboard. Trailblazers will need to Cái này giống navigate through randomly generated domains and tackle a variety of challenges before making it to the deepest parts Hoài of the cái này simulation. chơi cũng vui phết I'm nha. assuming these geniuses had Whoa, whoa, more in whoa, mind whoa, than whoa. simply maneuvering around a grid. Right you are. In order to simulate the experiences đúng, of đúng, different đúng, past đúng. striders Eon mới, and Eon mới. resonate with the eons, a Eon mới mọi brilliant người. mind named Steven developed the Cái thị Eon mới audience lên nè. die and commuting device.
Oh, audience die? Oh, come on, Albert. That's not a nice thing to say to the audience. Die as in singular for dice. Okay. It has to do with the eons có cả bestowing roll nữa hả? random gifts upon Pathstriders. Ôi thế nào? Before Ủa, progressing each turn, Dân phỏng có nhiều use the thứ nghịch community nè mọi người. device to roll the Hợp lý á. audience die. This will generate special effects for the current turn. These special effects might provide our team with powerful buffs, or alter the chessboard in some way, or even create further variables for subsequent actions. The chessboard and grids are superficial. The true intent of the geniuses is to delve into the mysteries of the eons. Each exploration will encompass 3 planes corresponding to Imperator and Sectorum's emergence, expansion, and demise. Trailblazers will encounter simulated historical events during these phases, and different responses will lead to different outcomes. But do these simulations really Có recreate thể the mà truth? những event The mới nữa nè. official response is that due to the many historical unknowns, all potential outcomes are valuable. Không, ồ, The có cả data những helps lựa us chọn con infer liên the quan most nữa. probable Hay truth. phết mọi người. And the unofficial response? Madam Herta said, and I quote, "You Ah, can't 1, 2, 3, prove 4, that 5, the 6, past 7, wasn't 8. like this, can you?" How exceptional. Undeniably a genius. Madam Herta has also developed a path space for the express purpose of enhancing the resonance between trailblazers Đâu and từ vẫn không paths. có bút mới, As a chỉ là vẫn trailblazer, là every 3, 4, action 5, you 6, take 7, that 3, aligns 7 with bút your đó. path during dưới exploration cơ. can help you to obtain path energy, leading you closer to the eons. And what can we expect when we get closer to the eons? Once you have sufficient path energy, you'll be able to unlock specific buffs and the chance to interact directly with the corresponding eon, thereby Uầy, đỉnh mọi uncovering người. their part in the swarm disaster. Okay, so we've been hearing those words a lot, but none of this feels swarmish or disastery enough to me. Say no more. Chính là cái vũ trụ mô phỏng In the mà final Herta domain với of the third Steven plane of tạo each ra của đó là một cái gì đó rất là kinh khủng. Trailblazers will encounter a brand new enemy, the Swarm True Sting. True Stings have the ability to divide and create more swarms. If not dealt with promptly, the entire battlefield will eventually be overrun by the swarm. Sufficiently Cái này swarming? mấy con mà không có thể clear được AOE, không clear được mấy con lẻ là okay, chết that's người plenty. luôn. Gives me the creeps just thinking about it. Có khi thằng này là Himiko lên ngôi Upon nha. clearing simulated universe, the swarm disaster, the brand Không, new ủa nè, có path of bút mới nè, đúng rồi. propagation will be unlocked within the simulated universe. What a roller coaster. That's a big update, all right. And Thành mỗi big bút mới luôn. updates need big rewards. Take note. Aside from stellar jade and numerous other materials, the swarm disaster rewards include 2 self-modeling resins. Those Ngon, things hai are bùi nhiệt rarer tạo than mọi người. rare. Are there really 2 up for grabs? You better believe it. And I highly encourage Trailblazers to give it a go. Next up is the Space Station Task Force Cái này là nhiệm event. vụ nhỏ nè. Nhiệm vụ nhỏ. Revitalizing the space station is no small Nhiệm vụ nhỏ undertaking. thì cũng là If we want to speed things up, ở we'll sao. need to enlist the help of a Nhiệm vụ task force đồ with úp. special permissions. Watson has lined up all the assignments that require attention. Over to you, Trailblazers. During the Mấy cái event, mà by đi assembling a team nhà that meets kiếm the tiền cái kiểu với requirements of cái specific kia là hợp lý rồi. assignments, you'll be able to earn rewards such as stellar jade and character experience Cái gì ủy materials. thác nữa? Cái gì ủy As thác the quá vậy? message makes clear, there will be requests and assignments every day. It's almost impossible to finish them all. Version 1.3 will also see the return of the Plane Ngon of ngon. Fisher and Cái này là Garden nhân of đây Plenty là of sự kiện Events. vũ trụ mô phỏng nhân 2. During the Nhân 2 respective mọi người. events, successfully challenging the simulated universe and calyxes Nó can có earn cả you a nhân set 2. amount of double rewards. At the same time, version 1.3 will unlock 2 new stagnant shadow stages, Shape of Puppetry and Shape of Abomination. The Thêm hai former vật mới will mọi người. drop Suppressing Edict, Ascension material required for Thứ Don mới thì Hong nguyên liệu and mới. Bibiter Lune. The latter will drop Nail of the Ape, Ascension Hai material nguyên liệu mới luôn. required for Nhân vật. Fouchouet.
Whoa, all that too? Oh, and I'm not done with you yet. Version 1.3 system updates are just as momentous. First off, after the version 1.3 update, the Trailblaze power cap Ngon will mọi người, be cái này là raised from về 180 to cái mạnh khai phá. 240. Khai phá 10 la trong 40 là một cái gì đó rất kinh Exactly khủng. the amount that Nhưng mà có cái regenerates in a nhiệm vụ day. bảo tồn nữa. Once Trailblaze power maxes Kiểu không out, sợ bị a chèn luôn. percentage of the surplus is converted into reserved Trailblaze power. Ah, so in other words, Bà để if xem you phải bảo forget to tồn log được bao on, nhiêu you đây. won't have Dự trữ được bao wasted nhiêu. much Trailblaze power. And here's something else. The 1.3 update will also bring changes to the friends and chat systems, which include being able to sort your friends. And Trailblazers not currently accepting new friend requests can choose to disable them in settings. Icing on the cake, you can now send Ui, bây giờ emojis mình in có a thể gửi được chat. emoji nữa nè. At last, bring on the Oh. pom-pom and March 7th emojis. Yeah, nice. Fingers crossed for some authentic Quá trời boomer emoji luôn. material. Hay vãi. And of course, we have the crowd favorite, Gift of Odyssey chicken rewards. Logging in for 7 days gets you Oh, 10 God. warps. It might just be your Được lucky break. Nucleus, 10 vé roll miễn I phí. admire your confidence. Đăng nhập 7 ngày. Look at Cái này là Last những but người not chơi least, miễn free to play là HONKAI cái gì đó rất Star hay. Rail will also be a part of this year's Gamescom. Info hả? What surprising updates await us? Watch this space, Trailblazers. Yeah. Oh, cool. Nice. Let's roll out today's final redemption code. 27, 23 tới 27. Code 3. N6 HXRH3. Khi nào hết sau, khi nào hết livestream mọi người. Hết livestream em mà. Đây nhập code. Có code là phải nhập chứ. All good things must come to an end, and so must today's special program. We've covered quite a bit about the 1.3 update. Any thoughts or feelings from our guests? Hết What are you most livestream looking của anh hay forward là to? HONKAI? Man, so HONKAI em much à. to choose from, but for me, it's gotta be the Ôi, các bạn characters. sao hết rồi đó. Dan Heng, Imbibitor Lune, Fu Xuan, and Lynx are all special in their own way. I just hope I get lucky with the warps. And as for me, I'm super excited about the simulated universe update. The new gameplay and story aspects sound brilliant. Yeah. Well, since you guys covered the obvious, I'll go for something a little different. I feel like this version's quality of life enhancements are really good. I love the Trailblaze power cap increase and the new reserve Trailblaze power feature. They may sound minor, but I think they'll make a big difference to the experience. Oh, totally! And I'm sure the gaming experience will keep improving as the updates keep rolling. Well, that's it for the Honkai Star Rail version 1.3 special program. As always, thanks again to all you Trailblazers for tuning in. And may our paths cross again soon. Chào mọi Bye, người. guys! Catch you later. Hết rồi mọi người, hết Bubble livestream tea, rồi. bubble tea, bubble tea. Fine. Yeah. Yeah. Xong rồi mọi người ơi. Xong rồi. Hết rồi. Xóa cái này đi. Đây là nha. Ok thôi, mấy giờ rồi? 7 giờ ok đúng không? Nó cũng chơi game nha. Tìm coi. Chơi Roblox hả? Roblox có game gì chơi không?
Storage. Storage. Very hot game. Chơi sao ta? Đây anh em, mọi người cùng nhau chơi Roblox nha. Bây giờ sự kiện 1.3 là cũng hợp lý hết nhỉ. Không phải là phải xin sủi stream vài ngày để chơi Star Rail nhỉ. Tắt lắm. Là radio. Này là sao? Ồ, ok. Không, không, không muốn. Này là cái gì? Cái này là cái gì đấy? Cái game này cũng vui, mọi người thấy nhiều người chơi mà kêu là game này rất là khó. Khó như nào? Có cả X với Z nữa chứ, mắc cười thật. Ui. Ây da. Ê. À, à. Wow, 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 wow. Có bắt. Ây da. Ây da. Ờ. Ây da. Ui, game này không bắt. Siêu thật quá. Ờ, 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 Ấy. Ờ. Vậy là xong chưa vậy ta? Cái này mình chơi có đúng không ta? The slide block nè. Ây, cái đây. Ây da, ây da. Ây da, ấy. À, đâu rồi, ông nói đâu? Ồ, khóa hả? Ở được. Ồ, mỗi này mỗi khác hả? Ồ, phải mua. Thôi, thiếu. Ok, cho tiện. Đố anh Xuân Quỳnh là nam hay nữ? Xuân Quỳnh hả? Nhà thơ Xuân Quỳnh thường. Nếu như em nói thì được. Bà cái này là chữ đồ. Nếu như em nói là Xuân Quỳnh thì thường là giọng con trai, nhưng mà anh nghĩ chắc chắn là nó sẽ là giọng con không, giọng con gái, nghe giống con gái nhưng mà chắc chắn là con trai đúng không? Đó là vậy. Vì hết tiền là không có đủ tiền để hay là gì? Ồ, đây Xuân. Ok. À. Ù, lu, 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 lu.
Ê, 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 rớt mất rồi. Ôi, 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 em xin lỗi rồi. Ôi, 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 thôi, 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 thôi. Đánh, đánh luôn. Ờ, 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 đánh. Ờ, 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 đánh luôn. Sợ. Và mình nếu nhận được tiền về mở này, mở cái này ra là nó sẽ có cái bí mật. Cà đó hay đó. Ồ. Ây, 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 ây. Ngon. Là cái gì đấy? Sách hả? Ây, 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 ây. Yeshua. Đúng không? Mày là nam đúng không? Chắc là nam. Ôi, katana. Ngon. Nhưng mà từ từ anh. Plastic recycle. Cái này là nó khóa lại rồi. Ui. Ờ, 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 ấy, ấy. Ờ, ở đây. Thôi mình không tàn sát chứ đúng không? Mình không tàn sát mình stay out. Hả? Là sao? Nên vô nhỉ? I lost my book and never book. Còn cuốn sách màu vàng hả? Mình có cuốn sách màu vàng mình coi. Chỉ có cuốn sách kệ. Giờ mà anh gì anh trai? Tím nè, đạn nữa nè, một chìa khóa, một xà cây, chiến tranh. Rồi, cái gì mới vừa xẹt qua người mình vậy? Nó đang nhìn ghê quá vậy. Hay là sớm, sớm để xem mà để xem livestream đó kìa. Ồ, từ. Này, như này. Vậy đi. Phải mua đồ ăn nha. Đó, ăn đồ ăn. Hắc luôn. Hắc. Mà là từ 6 giờ luôn. Ui, cái quả banh đó là giết người mọi người. Chết rồi kìa. Ổn đâu. Welcome to the big 5 đô hả? Kia không có nhạc Blue Archive kìa. Cái da thử. Ui, ui. Dữ.
Sao để giữ ra? À, sao để giữ đồ mọi người? Mình muốn giữ cái thanh katana quá à. Sợ mất lắm. Rồi mọi người đợi xíu nha. Mình kiếm cho nó an toàn cái đã. Không có chỗ nào an toàn của mình cái đã rồi rồi. Mình mới kia được. Còn cái chỗ nào của mình đã? Nhớ là mọi người nhớ chỗ nào của mình không? Base mình là 380 hả? 380 trừ 22 trừ 233. 380 3. Đây. Rồi, đóng lại. Anh để graphic 1 em mà. Anh để graphic 1. Cả nhà. Chờ. Cái này ồ, táo hả? Ngon. Hình như nó hơi to rồi phải. Trời, phải nhạc này chứ. Sao lại không xài nhạc này được? Ôi. Thôi. Đó. Ôi, đâu cầm súng bắn mình được. Rồi ném với nhân vật đó ra. Ghê lắm. Thằng này dùng để ôi, em xin lỗi anh ơi. Trời, bắn mình hết máu luôn chứ. Rồi không ổn mà. Đây cái gì đây? Ôi. Từ bên ơi. Gì còn có đó chứ. Bên kia ghê quá, bên kia đánh nhau rồi. Mở. Ôi. Ây da. Ôi. Gì đây, hoang thịt hả? Để nó bắn đi. Ủa, có con dao nè. Pin luôn. Thôi lại qua nhạc lại qua nhạc kia nữa này. Ôi cái gì đây? Em xin lỗi anh ơi. Nhau. Nó có nhiều đồ phết nha, nhưng mà không biết là nên lấy đồ nào. Kiểu phải kiếm một cái chỗ mà để mình cất đồ mà cất đồ không được cơ. Rồi sao? Tôi cất đồ. To không được rồi. Chịu. Chịu mọi người.
Mà hình như thoát game là nó vẫn giữ đồ của mình hay sao á. Asian One Key nè, Katana nữa. Cái gì đây? Bỏ ra thử rồi. Ngon. Cái này chắc là kiếm tụi đi bán rồi. Cái nhiều quá. Kiếm ở đang kiếm shop đang lấy tiền. Cây rìu nè. Nhưng mà chắc phải chơi chung mà mọi người, chứ game này cũng bình thường. Rồi, game mới đi. Đây đây. HD Broken, ok. Trời ơi, cái gì đây? Thôi 500 đi. 500 sub thì nó mới hợp lý chứ. Đúng không? Cái 500 sub thì nó mới hợp lý chứ. Fan hả? Baron hả? Để tôi bật lên tôi xem coi bật lên xem coi có cập nhật chưa nữa. Tôi sợ là không cập nhật thì không được. Cái gì quả hình gì đấy, hình gì? Hình gì? I die for you. Gì đâu? Cái cỏ này á, đây là hình nền mới của livestream. Nó sẽ phải chill chill như vậy á. Kìa thì nè, hình cây cỏ mà. Đúng rồi, cây thôi mà, đâu có cái gì đâu. Baron hả? Baron nó không lên nè. Mọi người đợi xíu cho lúc mọi người nghe nhạc xíu. Hello mọi người nha. Hát thì đợi kìa. Cái gì đây? Sao mà có thể được như vậy được? Đó, sao mà nhạc là có game luôn. Lý đó, giờ anh em mình vào lần hợp lý đó. Giờ đâu có ai đâu. Shop nó market nó dở quá mọi người. Ok luôn nha, không biết đứt nha. Ok, cái gì làm vài trận đi xong rồi họp stream hợp lý đó.
bắn chỉnh đến mắt cái đồng mọi người. Thì con Phantom hả? Không đẹp. Cái này bình thường. Cái này được cái là có tay cầm với có cái đèn pin là hợp lý nè. Ui có shop hả? Shop có brand bundle nè. Van bao nhiêu ghi hả em? Anh cũng không nhớ nữa. Anh không nhớ như mười mấy ghi á. Mấy chục ghi thì phải. Hình như là vậy. Có những cái mới nè. Cái này nhìn nó đồ lẹt quá ta. Chung là cái của bình thường. Shop xịn hơn đóng kết. Đúng rồi, trời ơi. Đóng kết là một cái gì đó rất là... Nếu mà nói thì chắc chỉ được cái mỗi cái con Phantom. Cái này cũng đẹp nè. Không. Cái súng bundle mà nó có cái hiệu ứng băng á, ngon hơn. Cái con dao là hợp lý. Lại thì dở. Nó là hợp lý cả. Coi sao cái Baron mình nó bị dừng ở không ta. Ok mọi người. Vô rồi nè. Hết hồn. Cái tưởng bị gì. Nó mà mới bắn lại mọi người. Rồi giờ thử thách bắn bằng syrup thôi. Từ từ sao tiếng nó to quá vậy. Phải đợi xíu nha. Ui ôi. Vâng, vì rất là nhiều người quan tâm qua Messenger. Đó là tình trạng mà việc không tắt thông báo đây mà. Đó là tình trạng của việc không tắt thông báo. Rồi. Từ một người đợi xíu. Từ nó vẫn hơi nhỏ. Kìa, lâu quá rồi không chơi mà mọi người phải chi chứ. Mọi người phải thông cảm cho người chơi 20 FPS chứ. Và livestream người chơi chất lượng nó giảm. Hồi trước chơi thì không bị lag, hay giờ chơi nó bị lag quá. Bởi vì sao? Có hùng hả? Ok được. Mất ột hả? Kìa. Đây. Đâu rồi mới bắn trình xuống tí thôi. Đúng rồi em ơi, trời ơi. Livestream thì mình phải giả bộ mình bắn gà gà chứ đúng không? Thế sao mà kia. Bây giờ anh chơi nó bị kia đó mà. Bị giật lắm.
Nếu mà mọi người nhìn lên góc trên nè, nhìn góc trên thấy FPS không, nó bị góc liên tục á. Ôi. Đúng tâm minh luôn. Em tâm minh luôn. Đó, mọi người thấy nó bị giật không? Không, phải là phải bắn stripper nó mới thú vị. Ok, ông cú mắc cười vậy. Không luôn. Họ bắn chình xuống á mọi người. Khi nào xong kêu tôi nha Đức. Ui ôi, giật kìa. Ok, để tôi vào. Đánh đồ là bắn hết chi tiết, chỉ có điều hơi xấu thôi. Đúng ấy mà. Thật ra lúc đó cũng để lâu hết rồi. Lâu hết rồi, bắn nó kia hơn. Bắn mượt hơn. Lâu rồi ta. Nó bị lắc cái nhỉ. Lo. Hello Hùng. Hello. Hello. Match Có con Hùng. Không, Hiền đang livestream à? Đâu, tôi đâu có livestream đâu, tôi đang chơi với Đức. Em Đức lừa tôi. Gì đây? Đức gửi tôi cái gì vậy Đức? Warm up à? Phát Thanh Huy chỉnh lại khăn màn này rồi. Đến mắt hả? Đến mát rồi nè. Đến mắt xíu đi. Ok. Ủa? Đây là Ok. đây nè. Đây, tôi Arena mà. Đây. Cùng ai đây? Một rồi. Tôi là Bridge. Hello Hiền. Ok. Tôi bắn nhiễm trùng Hiền luôn. Ui ôi, mù mắt. Vâng, thì được nhiều người quan tâm nên nhiều người donate vào Momo. Kìa, cũng ước lắm em mà. Ước được donate lắm. Ok nha. Đi săn Hiền đi. Em Đức đang second top The frag. enemy only looks composed. Their hearts still at Anh a cũng ước full được speed. donate vào Fine. Momo lắm. No prisoners. Có nào áo ca ngay đây nè. Không.
Đẩy mọi người. Đặc sản. Dao. Mồi phải giao chứ Đức. Hello Đức nha. Kìa. No, từ 21 máu rồi. Hùng đã lâu. Không đến lắm. Tôi sẽ cầm mốt. Tôi sẽ làm hết. Đặc sản CKG. Tôi thấy bất lực không? Thắng Hùng. Bất lực khi chơi Serup. Tôi đã thắng Đức. Rất bất lực. Ui ôi. Đó là vừa đặc sản CKG vừa là kia luôn em à. Tôi đã chiếm giữ Snowman. Hùng ơi, Đức ơi, đằng sau ông kìa Đức. Sao ông nè. Y chang nhau. Có người. Oh fuck. Oh shit, bên trên này. Có đi. Khi mình không bắt đầu được thì mình làm gì? Mình chỉ có thấy không mọi người à. Mày bẫy ghê thế. Đức chưa ổn. Hello. Đức ơi, đằng sau mà Đức ơi. Đức bất lực. No. Lóc là bắn ốp đi. Rồi đây tôi bắn ốp. Hai em bây giờ bắn ốp nó còn một mắt hơn nữa nè. Break. Một mắt. No. Cũng bắn tôi. Hùng. Ok, trời ơi, ta minh quá. Game ta minh. Nào. Tôi ốp rồi Hùng. Fuck, bên dưới tôi à. Ui. Oh fuck, thằng này bắn căng ấy. Oh. Sao thấy ai ta? Ngon. Thôi xong hết ngon luôn. Tôi có á. Bắn hụt Đức rồi. 19 nữa. Thánh ồn nha. Mà trời. Lựa chọn khôn khéo kìa. Cái gì? Không tích tôi lần nữa. Hello Đức nha. Đức đã nhân lúc tôi không chú ý bắn thằng khác. Đức đã chơi một bố thật là đau. Mà Hiền lúc tôi bắn Hùng thì Hiền bắn tôi. Giờ chúng ta bắn nhau. Fuck, tôi đang tìm kiếm Đức. Ồ, EBS nó giật mọi người. Tôi nghĩ trên đầu hay sao? Chỉ chân không có Hùng tiền. À. Hiền à. Hello Đức nha. Tao bảo bắn tôi Đức. Rồi. Tôi bị em cũng chết rồi. Fuck.
Đức ơi, Hụt rồi. Đức ơi, đó Đức. Ây da. Mù mắt quá. 5 kills remaining. Mọi người không thấy gì nha. Này thì bắn. Riggedy fuck. Tiền nha, không đâu. Tính solo off với Hùng. Ok. One kill remaining. Ôi. Thấy hụt rồi. Lương ngon. Oh no. Timber win rồi. Thì là có hay không người ơi. 25 kill với ốp. Quá bất ngờ. 17 kia. Ok nha mọi người. Thứ ba mọi người, bây giờ mình phải off rồi. Thứ ba em là Mai nha. Thứ ba không phải Đức. Thứ ba bắn một trận Valorant máu bùng cháy. Ok, cảm ơn mọi người đã xem và theo dõi nha. Bây giờ thì chúc mọi người một buổi tối vui vẻ, ăn cơm cái kiểu, ăn tối thật là ngon lành. Outro hả? Đây outro đúng không? Có outro là có outro luôn. Ok, hello Nguyễn Mai Hùng nha, ba Nguyễn Mai Hùng nha. Ok, cảm ơn mọi người đã quan tâm theo dõi hôm nay và chào tạm biệt mọi người. Goodbye mọi người. Bye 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 bye.